Nghe cái bài buồn trong kỷ niệm này nghe nó cái tựa nghe hay quá nè. Mời rồi em đào mời chị song nha. ca cùng Bích Phượng 7477 buồn trong kỷ niệm karaoke Triệu Di cổ nhạc. Thank you.
Xong ca cùng Đức Phượng. Bài này em mới nghe đầu tiên luôn nha. Bài này hay quá nè.